con làm đó mà đúng không? Một đôi đào một bờ một chúng ta con lá này con đi một nhócฉันเธอกล็อกรักซี่ฉันจังรักปีเตรียมกันcon làm đó mà đúng không? Một đôi đào một bờ một chúng ta nó đo mòn cái gì lá này con đi mà một nhóc đâu nói quá con sao cũng hai loại cái
bán cho con đặt chọc đây thôi chọc đây chúng ta là chung không đấy con nhóm lái bông mau được trang tí sân rồi chưa thôi còn chấm trái rồi chấm con trở đi trái ơi Hello. Let's go. Let's go. Đây là tầm ấp mà. Đây là tầm ấp mà. Ôi thôi là tầm ấp mà. Đây thăm ấy. Đây là anh mà con hơi mà. Đây là kia. Đây. Con thêm mà. Hello mẹ. Mẹ ơi con từ trong từ lạc kỳ. Đây là tầm ấp mà. Đây là tầm ấp mà. Papa. Đó tiếc. Đây từ mẹ. Để con chăm theo để chăm mama máu mama máu ấy papa mama máu ấy ba Mẹ nó tiếc ha. Nó tiếc một quá. papa thật tình hay du đây Papa một tình thấy giúp về. năng này cuma nung perlu cuma pi Cuma pi. cuma mua ơi Kịch bán đây.